Test điều hòa nhá. Khoai tây. Thế đồ. Ê. Bố có tin hết không? Không. Vẫn còn. Đấy. Thấy chưa? Tôi thử đi xem nào. Bố ăn hết đi. Không. Con. Còn nói mà bố cho ba lô này nhá. Có vali. Có vali à? Ừ. Cái này bố cho máy ảnh hết lại. Đúng rồi, ba lô con đấy. Mình nhờ bà đi, nhờ xong cho ăn. Cũng nhờ bà đi, bảo nhờ bà cho ăn cái gì. Bà thả ra một tí. Kể cả trong đầu nghĩ là không đẹp thì chắc chắn ở ngoài bố sẽ nói là đẹp. Bố bảo đẹp thật chứ sao bố nghĩ thế làm gì? Nói linh tinh. Ông này mất điểm với mẹ lắm. Ăn hết rồi. Bố, mẹ mua 2 chai bò húc cho bố. Chả thương mẹ sao bố nhỉ? Chả thương mẹ sao? Kêu đi. Khởi có thằng bố rồi. Mẹ nhìn này. À bố nhìn này. Con thơm con sắp chết đấy. Đây đấy lại thơm rồi. Đấy đấy. Đi ra này sắp rồi nhé. Này. Sắp đầu không đi ngủ sớm. Về đừng có vất đi nhá. Để lại cái ống hút tài chế. Để ba bố nhá.
Như là Minh Thông chào mọi người nhé, hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.